OpenAI trị giá bao nhiêu? 86 tỷ đô la Mỹ định giá trong đợt huy động vốn tháng 2 năm 2024. Điều này mang lại bao nhiêu tài sản cho ông chủ Oman? Câu trả lời là không có gì. Khi mới thành lập, OpenAI được định vị là một tổ chức phi lợi nhuận, sống nhờ vào sự đóng góp từ các nhà tài trợ lớn. Oman không chỉ không cần bỏ tiền ra mà còn không thể nhận cổ phần. Vậy có phải Oman chỉ là một người nghèo với ảnh hưởng lớn không? Hoàn toàn sai lầm. Theo thống kê của Forbes, tài sản của Oman vượt quá 2 tỷ đô la Mỹ. Năm 2005, Oman sáng lập công ty Loop và một năm sau đó gia nhập YC, quỹ đầu tư mạo hiểm lớn nhất tại thung lũng Silicon. Năm 2014, ông trở thành chủ tịch của YC và sau 5 năm, ông từ chức để tập trung điều hành OpenAI. Trong 2 lần khởi nghiệp, Oman chỉ kiếm được khoảng 5 triệu đô la Mỹ, nhưng tài sản 2 tỷ đô la Mỹ của ông gần như hoàn toàn đến từ các khoản đầu tư. Theo thống kê, Oman đã thực hiện ít nhất 100 khoản đầu tư, chủ yếu tập trung vào 4 lĩnh vực chính. Lĩnh vực đầu tiên, trí tuệ nhân tạo, là người dẫn đầu trong lĩnh vực AI, Oman đương nhiên không thể bỏ qua cơ hội đầu tư vào các công ty mới. Các công ty AI mà ông đầu tư chia thành 2 loại, một hệ sinh thái liên quan đến OpenAI. Ví dụ, năm 2018, ông đầu tư 1 triệu đô la Mỹ vào công ty sản xuất chip AI Zen. Một năm sau, OpenAI ký hợp đồng trị giá 51 triệu đô la Mỹ với Zen, cam kết mua sản phẩm của họ khi hoàn thiện. Hợp đồng này cũng trở thành một trong những bằng chứng trong vụ xung đột nội bộ OpenAI năm kia. Hay ứng dụng AI trong các lĩnh vực chuyên ngành. Ví dụ, trong lĩnh vực y học, Oman đầu tư vào Genetics và Spotting Discovery, hai công ty sử dụng AI để cải thiện quá trình phát triển thuốc. Trước đây, việc phát triển một loại thuốc mới có thể mất đến 10 năm, nhưng với các giải pháp của hai công ty này, thời gian có thể rút ngắn xuống dưới 2 năm, đồng thời tăng đáng kể tỷ lệ thành công. Ngoài ra, trong lĩnh vực khoa học thần kinh, ông đã đầu tư vào Neuralink, công ty nghiên cứu giao diện não máy. Mặc dù Oman đầu tư vào nhiều dự án AI, hầu hết đều ở vòng gọi vốn đầu tiên, số tiền đầu tư không lớn và chưa đến thời điểm thu hoạch. Lĩnh vực thứ hai, ứng dụng Internet. Tài sản khổng lồ của Oman chủ yếu đến từ lĩnh vực này. Năm 2006, khi ông gia nhập YC, Internet đang trong giai đoạn bùng nổ. Cả YC và chính Oman đều kiếm được rất nhiều tiền. Ví dụ điển hình là Reddit, một nền tảng tương tự diễn đàn lớn ở Mỹ. Ngay khi Reddit ra mắt, Oman đã trở thành một fan cuồng, thường xuyên đăng bài và sử dụng nền tảng này hàng ngày. Năm 2014, Oman dẫn đầu khoản đầu tư 50 triệu đô la Mỹ vào Reddit và giành được một ghế trong hội đồng quản trị, đồng thời tạm thời giữ chức CEO. Kể từ đó, Oman không bỏ lỡ bất kỳ vòng huy động vốn nào của Reddit. Đến tháng 4 năm ngoái, khi Reddit lên sàn chứng khoán, Oman nắm giữ 8,7% cổ phần, trị giá hơn 800 triệu đô la Mỹ. Ngoài ra, ông còn dẫn dắt YC đầu tư vào các siêu kỳ lân như Airbnb và Integromat, nhưng cá nhân ông không tham gia. Nếu có, tài sản của Oman có thể tăng gấp nhiều lần. Tại sao ông không đầu tư cá nhân? Vì ông muốn dành tiền cho những dự án ông quan tâm và cho rằng ý nghĩa hơn, chẳng hạn như hướng đầu tư lớn thứ ba của ông, năng lượng tái tạo. Đừng hiểu lầm, Oman không đầu tư vào xe điện hay năng lượng mặt trời, ông tập trung vào năng lượng nhiệt hạch có kiểm soát, hay còn gọi là mặt trời nhân tạo. Oman là một người đam mê kịch bản tận thế nổi tiếng, ông không chỉ dự trữ vàng mà còn cả agung kali, kháng sinh và mặt nạ phòng độc, thậm chí, ông còn xây dựng hầm trú ẩn trên núi. Oman cho rằng việc chuẩn bị này là để đối phó với những mối đe dọa như virus tổng hợp hoặc AI mất kiểm soát tấn công loài người. Ông đặt câu hỏi, nếu hệ thống điện hiện tại sụp đổ trong trường hợp thế giới hỗn loạn, chúng ta sẽ làm gì? Và đó là lý do ông tập trung vào nhiệt hạch, một nguồn năng lượng có hiệu suất cao hơn. Năm 2021, Oman đầu tư cá nhân 375 triệu đô la Mỹ vào Henian, công ty đang phát triển máy phát điện nhiệt hạch đầu tiên trên thế giới. Đây là khoản đầu tư lớn nhất trong sự nghiệp của ông. Henian đặt mục tiêu hoàn thành nhà máy điện nhiệt hạch đầu tiên trước năm 2028, đưa giá điện xuống còn 1 cent 1 kWh và trong vòng 10 năm, đáp ứng toàn bộ nhu cầu điện toàn cầu, chấm dứt sự phụ thuộc vào nhiên liệu hóa thạch. Không biết các ông chủ than đá ở Quảng Ninh sẽ cảm thấy thế nào về điều này? Người có chung chí hướng với Oman, CEO mà cơ dầu sốt Satya Nadella đã ký một thỏa thuận mua điện từ Henian. Nadella tuyên bố, nếu bạn sản xuất, tôi sẽ mua. Ngoài năng lượng, Oman cũng đầu tư vào Nautilus Lab ở New York. Công ty sử dụng AI để giúp các công ty vận tải biển giảm khí thải, dù không trực tiếp chiến đấu với quái vật. Oman đã thực sự đau đáu lo lắng cho trái đất. Reddit, hơn 800 triệu đô la Mỹ, Henian, gần 400 triệu đô la Mỹ, phần còn lại chủ yếu đến từ hướng đầu tư thứ tư, tài chính. Oman có một khoản đầu tư cực kỳ thành công vào công ty thanh toán trực tuyến Stripe, cũng là một đàn em từ chương trình YC. Thậm chí, trước khi Stripe chính thức thành lập, Oman đã gửi sách đầu tư. Stripe được mệnh danh là kẻ hủy diệt PayPal, và mối quan hệ giữa hai công ty này tương tự như Alibaba và Pinduoduo. PayPal được thành lập sớm, quy mô lớn và hoạt động ổn định, nhưng tập trung chủ yếu vào các khách hàng lớn. Dịch vụ của họ có thể chất lượng hơn, nhưng phí lại cao. Các doanh nghiệp khi sử dụng PayPal không chỉ trả phí giao dịch mà còn phải đóng thêm phí thành viên.
Trong khi đó, Stripe trẻ trung hơn, quy mô nhỏ hơn và thân thiện với các doanh nghiệp vừa và nhỏ. Stripe không thu phí thành viên, khiến nó trở thành lựa chọn hấp dẫn hơn do tốc độ tăng trưởng quá nhanh. Năm 2021, Stripe từng được định giá vượt mốc 90 tỷ đô la Mỹ, dù sau đó giá trị có giảm, nhưng hiện tại Stripe vẫn là một siêu kỳ lân trị giá khoảng 70 tỷ đô la Mỹ. Oman đã trúng đậm với khoản đầu tư này. Ngoài Stripe, Oman còn đầu tư vào công ty tiền điện tử Ucon. Điều này khiến ông có nét tương đồng với Elon Musk. Những khoản đầu tư chính của ông hoặc có sự liên kết với công việc chính, hoặc đại diện cho cơ hội trong tương lai. Tuy nhiên, Oman cũng thực hiện nhiều khoản đầu tư chỉ vì sở thích cá nhân. Ví dụ, Oman đã đầu tư vào nền tảng giao dịch tài sản thay thế ao, chuyên tập trung vào giao dịch thẻ bài sưu tập thể thao. Là một người đã công khai đồng tính từ năm 16 tuổi, Oman còn đầu tư vào Quasar, một nền tảng mạng xã hội dành riêng cho cộng đồng LGBT. Những khoản đầu tư này vẫn có liên quan đến lĩnh vực Internet, nhưng ông còn đầu tư vào Hermit, một ông lớn thực thụ. Mục tiêu của công ty này là phát triển máy bay siêu thanh có tốc độ gấp 5 lần âm thanh. Oman có niềm đam mê đặc biệt với máy bay, thậm chí còn sưu tập nhiều động cơ phản lực. Dù từng là chủ tịch của một quỹ đầu tư chuyên nghiệp, phong cách đầu tư của Oman khá khác thường. Thay vì đi theo lối mòn, ông hành động như một hiệp sĩ phóng khoáng. Stripe chưa chính thức thành lập, nhưng Oman đã gửi sách đầu tư. Những hành động sớm tay như vậy không phải hiếm. Năm ngoái, khi ngân hàng Silicon Valley Bank phá sản, nhiều công ty khởi nghiệp gặp khó khăn về dòng tiền. Oman đã cung cấp khoản vay không lãi suất từ vài trăm nghìn đến hàng triệu đô la Mỹ mà không yêu cầu bất kỳ giấy nợ nào. Oman hiện mới 39 tuổi và có thể nói rằng thời đại của ông chỉ mới bắt đầu.